can bring also and very stressful and really unhappiness. Thầy nói rằng nếu có quý vị nghĩ lại những cái năm, những cái đầu thế kỷ, những cái lúc mà thời gian trước đây đó, thì rõ ràng là mọi người, cái suy nghĩ của mọi người cũng khác, cái sự phát triển của nó cũng khác. Còn bây giờ thì rõ ràng là rất là nhiều cái công nghệ hiện đại được ra đời để giúp đỡ cho cuộc sống chúng ta tiện nghi hơn. Chúng ta có thể xem được rất là nhiều thứ, nghe được rất là nhiều thứ, có thể làm được rất là nhiều thứ với cái công nghệ mới này. Về một mặt nào đó nó rất là tốt, nhưng mà thật sự thì nó sẽ dẫn đến những cái mà thầy nói là những cái căng thẳng trong cuộc sống. Chính những cái công nghệ đó bên cạnh việc giúp đỡ con người, nó cũng đem cho chúng ta rất là nhiều cái sự căng thẳng trong cuộc sống. Mà khi nói về căng thẳng thì rõ ràng là chúng ta không có hạnh phúc được. So, like for example, some my students worried last week. They called me, "Oh, you are traveling too much now. Many different places. We are really worried. Now this is time is not really good. So many airplane crash." Because not just this this century, this time. So before we don't have and all the smart technologies. We don't know how many airplane crash and what are going on this world. So now we have more smart technologies. So all of the world news, everything we can see, we can hear, because bring this by these technologies, they are so concerned, they are all worried. So when I researching from online, so that airplane crash is not just like this year or last year. So many years, many airplanes dropped and ground, many people died. So without understanding that, and then bring in the mind. So this can also bring unhappiness. Thì thầy cũng có nói ví dụ như là thầy có rất là nhiều học trò, và bây giờ thì tất cả các phương tiện liên lạc đều nằm trong tay mình hết. Các học trò có thể kêu thầy lúc nào, gọi thầy lúc nào cũng rất là dễ dàng. Và nhiều khi là thầy cũng đang ngủ nửa đêm, ví dụ vậy, tự nhiên họ cũng gọi về và họ cũng nói cho thầy nghe những cái lo lắng, những cái suy nghĩ của họ. Và một trong những cái đó thì có thể thấy rằng là họ di chuyển rất là nhiều, đi rất là nhiều, nhưng bây giờ sao mà máy bay nó rớt nhiều quá, máy bay thì nó cứ rớt như hoài như vậy, thì họ lo lắm không biết như thế nào. Thì thầy mở máy lên, cũng là dùng công nghệ thông tin hiện đại, thì mở lên thầy xem, rõ ràng là không phải là hôm qua, ở năm ngoái, năm kia, mà nó cứ xảy ra liên tục như vậy. Thì hồi xưa thì chắc không có chuyện đó như vậy. Hồi xưa thì cái phương tiện nó cũng không có bằng được như vậy, rồi cái công nghệ thông tin cũng có, nên nhiều khi nó không làm cho người ta tăng thêm một cái nỗi lo trong cuộc sống. Nhưng bây giờ thì nó hiện đại quá rồi, cho nên là tất cả những cái đó chúng ta có thể có được ở trong tầm mắt tầm tay hết. Cho nên là chính cái đó nó cũng đem lại một cái sự lo lắng, một cái sự căng thẳng trong công việc cuộc sống của chúng ta. So you can see sometimes if we have too much, so this cannot really bring happiness, because that can bring unhappiness. So before we thought all those things, so less worry and less problems. So now we have so many choice, so many things. So then this can bring more worry and more unhappiness. Thì rõ ràng là như vậy. Nhiều khi chúng ta nghĩ thôi, chúng ta có nhiều quá thì thật ra cũng chưa chắc phải là hạnh phúc, mà nó lại đem theo những cái điều mà chúng ta gọi là không có thật sự hạnh phúc của chúng ta. Và khi chúng ta có như vậy thì rõ ràng là quý vị nhìn lại, chúng ta thấy thật sự trong cuộc sống hiện nay chúng ta có rất là nhiều cái sự căng thẳng, rất là nhiều cái sự căng thẳng trong cuộc sống. So I can tell you on my eye in my country. So when I was grow up there, so early I taught all of you. So majority and very poor families. So whatever they have, so they can share each other neighbors. So I remember always that. So when I was very young, so sometimes I get like 10 kilos plain flour, and then they give it to kids, and like 1 kilo, so 15 kids. Then they can take that and go mountainside and a cave. So just make water and the plain flour put together, make soup, so they can enjoy. They are so happy. So now you have 8 dishes, and still not that happy, because it change everything. If we have too much, too many things, too many options, so our mind and the more greedy and the more self-grasping, so this can bring more unhappiness. Thầy nói ở đất nước của thầy, lúc mà thầy còn trẻ thì giống như thầy đề cập ban đầu, thì mọi người nghèo lắm, mọi người rất là nghèo. Nhưng mà khi mọi người nghèo như vậy thì
nó điều rất là lạ là có cái gì thì đem chia sẻ cho nhau. Mặc dù nghèo nhưng mà khi có được một cái gì thì lại là đem chia sẻ cho nhau. Chẳng hạn như lúc mà thầy còn nhỏ thì những đứa trẻ mà có được thầy nói là có được như 10 kg bột hay cái gì đó, ví dụ là coi như là chia cho nhau, rồi mấy đứa trẻ đem lên trên núi rồi cùng nhau làm súp ăn, hay nói chung là như vậy. Ở cái điều kiện khó khăn thì lại có thể làm được cái vậy và cảm thấy hạnh phúc. Nhưng mà bây giờ khi mà chúng ta đã có nhiều quá rồi, mọi người chúng ta lại càng ngày đã có nhiều mà càng tích lũy nhiều hơn nữa, thì cái sự bám chấp vào cái tài sản, vào những cái mà chúng ta tích lũy đó, nó lại đem chúng ta một cái sự gọi là không có hạnh phúc. So, as you know, my country is a Buddhism country, but situation change. So, better conditions. Actually, this can actually need to bring more improve and mentally and bring happiness and their process. Yeah. So, but not opposite, you know. So, have more, then wonder to having more. So, during that time when I was grow up, that time very poor. So, each other treat very nicely, very friendly each other. But now, no. So, this neighbor have Toyota and four-wheel drive. So, another neighbor have also this. I want to compare to my condition, my cars, best cars compared to them. So then they are wishing that ways. So then this can bring, how to say, like anxiety and depression. Ở đất nước thầy thì là một đất nước rõ ràng là một nước của Phật giáo. Cái tình hình của đất nước bên đó trước đây mọi người đều biết rất là khó khăn. Nhưng mà hiện nay có một cái sự thay đổi, thì cái sự thay đổi đó xét về mặt vật chất là nó sẽ tốt hơn rồi. Về các điều kiện vật chất của đất nước hiện nay đã khá hơn, tốt hơn, nhưng mà khi mà thầy trở về thì rõ ràng thầy cũng không có thấy được cái sự hạnh phúc khi mà có nhiều cái điều kiện vật chất được phát triển như vậy ở đất nước của thầy. Và thầy có thấy rằng là hình như là có càng nhiều thì chúng ta lại càng có nhiều sở hữu vật chất hơn, thì chúng ta lại càng tăng cái sự bám chấp hơn, càng tăng cái sự gọi là căng thẳng hơn trong cuộc sống. Ví dụ như là hàng xóm chúng ta có cái gì mà chúng ta không có thì lúc đó nó cũng có một vấn đề. Ví dụ như bên đó có một cái xe đẹp thì bên đây chúng ta cũng phải có một cái xe cũng phải cỡ đó trở lên. Ví dụ như vậy thì những dạng như vậy nó sẽ làm cho chúng ta tăng thêm cái sự căng thẳng, depression. So that not only just my country, I think all the human beings mentalities. So if we have too many options and then too many also problems. So whatever we have, so then we can think, oh, that is good enough. You can teach yourself, so and then not try to build up too much self-grasping. Những cái điều thầy nói có lẽ cũng không chỉ riêng ở đất nước thầy, mà hình như đó là tâm lý chung của mọi người đều vậy. Và chúng ta phải, thầy nói là teach yourself, tức là sao? Chúng ta phải tự mình tự mình huấn luyện mình, để mình phải biết rằng là đối với những cái gì mà chúng ta đang có thì điều đó là rất là tốt rồi. Chúng ta đừng quá mong cầu để mà xây dựng, để cho đạt được nhiều hơn nữa. Tại vì như vậy thì chúng ta đã làm càng ngày càng tăng lên cái sự bám chấp của chúng ta trong những cái vấn đề về liên quan đến vật chất bên ngoài như vậy. So particularly running a business. So firstly, you need to set up happiness and not to try to build up and self-grasping, and then positive thoughts and the positive mind. So when you running business, you will be very, very successful. Thầy nói là trong vấn đề mà chúng ta điều hành một cái công việc, một cái doanh nghiệp thì nó cũng vậy. Chúng ta phải đầu tiên là chúng ta phải xây dựng được một cái sự hạnh phúc mà trong đó nó không có làm tăng lên, không có build up, tức là chúng ta không có làm cho nó phát triển cái sự bám chấp chúng ta nhiều quá. Và đặc biệt quan trọng là chúng ta phải có được một cái tâm peaceful mind, một cái tâm nó an định, một cái tâm an tĩnh. Với cái tâm như vậy thì chúng ta điều hành cái công việc nó mới tốt, và chúng ta mới tìm được cái niềm vui hạnh phúc trong công việc chúng ta. When we run business, so if we have too much negative thoughts, too much worried, so when you doing business like that and the other people set up, so you always worried and always you concerned. So then you're not paying attention to own your business, and then you
concerned, you worried other people's business, focusing too much. So then this can naturally affect to your business. So not need to worry to other people what they're doing. So you can focusing on your business, then you can set up happiness. Trong cái việc mà chúng ta điều hành một cái doanh nghiệp, nếu mà chúng ta có quá nhiều cái lo lắng, chứ mà chúng ta có quá nhiều có lo lắng, có những cái suy nghĩ mà thầy nói là positive, tức là những cái suy nghĩ bất thiện á, trong công việc kinh doanh làm ăn á, thì nó sẽ đem cho tới chúng ta những cái sự căng thẳng, những cái sự lo lắng rằng không biết rằng là như vậy thì là người khác, người ta sẽ có lẽ mình hiểu đây giống như một sự cạnh tranh không lành mạnh như vậy đó. Thì với những cái vậy chúng ta sẽ không còn thời gian tập trung vào cái việc phát triển lành mạnh cái doanh nghiệp, cái cơ sở làm ăn, cái kinh doanh của chúng ta nữa, và như vậy rõ ràng thì không có tốt. Of course, yeah. When you running business, I can say, don't worry, be happy. You not easy to be like that, but you can try to set up happiness and the positive thoughts and the positive thinking. So when you run business, so this can definitely make very smooth. Đặc biệt là khi mà chúng ta đang làm ăn á, chúng ta điều hành cái doanh nghiệp á, thì thầy luôn nhắc là chúng ta cứ vui lên, đừng có lo lắng nhiều quá. Tại vì cái này là trong cái học sinh của thầy cũng vậy, khi mà có chút gì có lo lắng cứ gọi thầy nói là don't worry, be happy. Chúng ta cứ vui lên đi, đừng có lo lắng nhiều quá. Thì khi với những cái suy nghĩ như vậy thì chúng ta sẽ có những cái suy nghĩ tích cực, và chính những cái suy nghĩ tích cực như vậy nó sẽ giúp cho cái công việc chúng ta thuận lợi hơn. So I can say, don't worry, be happy, easy. So we need to set up in our mind happiness. Otherwise, I say, don't worry, be happy, don't worry, be happy. So if I'm not happy, I do something negative things. So then I'm turning to, how to say, one guy in America. So he always saying, don't worry, be happy, don't worry, be happy, singing. So finally he commits suicide himself. Thầy nói rằng chúng ta cần phải là đừng có lo lắng, cứ vui lên đi, don't worry, be happy, don't worry, be happy. Nhưng mà nói thì dễ lắm, cứ nói vậy đi, nhưng mà thật ra là nếu mà chúng ta cứ nói vậy mà chúng ta không có những cái phương pháp và không có mình tự mình suy nghĩ trong cái mind của mình, làm sao là chúng ta phải đạt được những cái đó một cách nghiêm túc, thì những cái việc mà chúng ta chỉ nói như ngoài như vậy thì nó không có cái tác dụng nào đến cái cuộc sống của chúng ta. Thầy nói là nếu cứ nói như vậy mà trong mind chúng ta, trong cái đầu chúng ta không có suy nghĩ tích cực, chúng ta không có thay đổi được, thì khi mà có cái chuyện gì mà nó không có hạnh phúc hoặc là nó bất thuận lợi nó xảy ra thì lúc đó chúng ta sẽ hành động một cách hết sức là tiêu cực. Thầy có nói là ở Mỹ có một cái ca sĩ nào đó mà nhìn bề ngoài lúc nào cũng có vẻ như là vui, là không có lo lắng gì hết, lúc nào cũng vui, nhưng thật ra khi có chuyện gì xảy ra thì anh ta đã suicide, tự tử. Anh ta đã sử dụng con đường kết liễu đời mình để giải quyết vấn đề. So, which is very important. When we set up, which is happiness, don't think about happiness. Somebody can give you happiness, or you can buying somewhere happiness, or you can changing place, and this can bring happiness. No, that cannot change. No. So change happiness. You can bring happiness within your mind. So you need think positive thoughts and positive think and positive deed. So this can bring happiness. Như vậy là cái điều quan trọng là chúng ta biết rằng là hạnh phúc mà đạt được chắc chắn một điều là không thể do người khác đem lại cho chúng ta, và chúng ta cũng không thể đi mua được cái hạnh phúc đó ở đâu hết, hoặc là chúng ta cố tình thay đổi những cái điều kiện của chúng ta hiện tại thì cũng không có chắc là đem lại hạnh phúc cho chúng ta đâu, mà cái hạnh phúc nó đến từ cái tâm thức của chúng ta, và chúng ta phải suy nghĩ những cái điều tích cực, làm những cái điều thiện hạnh, nói những cái lời tốt đẹp. So how to you can set up that ways? So sometimes when you have difficulties, even you have a good life, so you can think. If a good life, you can think other like poor conditions. So how I'm extremely lucky to have all the great opportunities. So this can bring also happiness. And then sometimes if you are poor, not really poor, not that poor, so you can thank also poor people. Like we can see many countries, and even not to talk about the shadow and the flash, very flat house, and also very good conditions. So even they have no drink and fresh water and very muddy water they drink, like worse than animal.
we can see. So we can compare to that, and then this can also beneficial to help bring happiness. Và thầy cũng có nói rằng làm sao để chúng ta có thể đạt được những cái điều này. Chẳng hạn như chúng ta hiện nay đang có một cái cuộc sống cũng tốt đẹp, thì chúng ta phải nghĩ rằng cái cuộc sống này nó rất là tốt đẹp, và chúng ta phải cảm thấy rằng chúng ta hạnh phúc, chúng ta may mắn đã có được cái cuộc sống như vậy. Cái cuộc sống mà hiện tại chúng ta có, chúng ta phải cảm thấy được sự may mắn của nó. Thì cái sự cảm thấy được cái sự may mắn của cái điều kiện sống chúng ta hiện nay, nó sẽ làm cho chúng ta cảm thấy thoải mái hơn, nhẹ nhàng hơn. Nhưng nếu mà chúng ta không có được cuộc sống mà như mọi người nói là khá ổn định, mà cuộc sống ta có nhiều cái khó khăn, có thể là về vật chất ví dụ còn khó khăn, thì chúng ta lại tiếp tục chúng ta nhìn, chúng ta quan sát và chúng ta xem đến những điều kiện khó khăn còn tệ hơn chúng ta nữa ở xung quanh chúng ta, ở những đất nước khác mà thầy nói rằng là nhiều khi không có nhà ở, phải sống vất vả vất vưởng ngoài đường, và ăn uống điều kiện rất là dơ bẩn, thậm chí còn thua cả một con vật mà được chăm sóc nữa. Thì cái điều kiện sống như vậy thì rất là tồi tệ. Nếu mà so với điều kiện của chúng ta hiện nay, mặc dù chúng ta chưa có được cái thoải mái về vật chất, nhưng mà khi nghĩ như vậy chúng ta vẫn cảm thấy được một sự nhẹ nhõm. Yeah. So when our life, so if we have too much and the self-grasping, so we can see, so then this can bring loss, obstacles, and the loss problems. So whatever we have, so we can thinking, oh, that is enough, and then this can bring also set up happiness. And otherwise, if we have, like for example, and $1 billion, so then you try to how to turn this $2 billion. When you have $2 billion, and then you wonder, you wishing to set up that as a turning to and 4 billions. So then never end, you know. And until when our soul change. So after that, then we always concerned, I was worried, and never happy. Nếu chúng ta có quá nhiều cái chướng ngại trong cuộc sống thì một điều chắc chắn đó là chúng ta sẽ nếu chúng ta có quá nhiều cái bám chấp, những cái bám chấp, những cái tham luyến trong cuộc sống, thì rõ ràng một điều chắc chắn là nó sẽ đem lại cho chúng ta rất là nhiều cái chướng ngại, những cái suffering, những cái mà chúng ta sẽ phải những cái gọi là những cái đau khổ chúng ta phải chịu đựng. Nhưng mà nếu chúng ta có được một cái thái độ gọi là ít muốn biết đủ, tri túc thiểu dục, nếu chúng ta có được cái suy nghĩ, có cái thái độ như vậy, thì rõ ràng là cuộc sống xung quanh chúng ta sẽ nhẹ nhõm và chúng ta cảm thấy hạnh phúc hơn nhiều. Tại vì nếu mà một người thầy nói có 1 tỷ thì người làm ăn mà đã kiếm được 1 tỷ chắc họ sẽ phải nghĩ làm sao để kiếm thêm 1 tỷ nữa thành 2 tỷ. Nhưng mà có được 2 tỷ chắc họ không dừng, họ lại sẽ muốn nghĩ làm sao để có double số lên thành 4 tỷ ví dụ. Thì với những cái suy nghĩ như vậy và những cái lòng tham như vậy, nó sẽ đẩy chúng ta liên tục đi gặp rất là căng thẳng trong cuộc sống, mà nó có đẩy chúng ta đến hết những cái chướng ngại này và những cái khó khăn khác. So actually, everything's Buddhism point of view. Everything is an intellectual in our mind. So why I'm saying this? So if we build up so much that ways, if we put so much effort, finally we can understanding. So when we living from this earth and this planet, so we cannot take even within one sense. So everything is live and behind. We need to go in the part of stage and own our mind. Whatever we correct positive and whatever we correct negative karma, only these two things coming with our mind. Within that, whatever we putting in the effort, how much we putting effort, how many years we putting effort, we cannot take one part. So everything live behind. So sometimes you can use Buddhism method and think. So this can also beneficial to bring happiness. Thầy nói rằng chúng ta ở đây, tất cả mọi người thầy nhìn thấy là chúng ta đều rất là trí tuệ ở đây, để chúng ta có thể suy nghĩ được rằng là nếu chúng ta đặt quá nhiều những cái nỗ lực của mình vào cái cuộc sống này, vào cuộc đời này, nỗ lực để mà tìm kiếm một cuộc sống mà mình nghĩ là hạnh phúc hơn từ những cái có thêm được cái vật chất bên ngoài, ví dụ như vậy, tất cả những cái đó khi chúng ta đặt vào cuộc sống này, rồi đến lúc nào mà khi mà chúng ta lìa bỏ cuộc sống này mà đi vào trạng thái bạc độ state là thân trung ấm, theo định nghĩa của Phật giáo như vậy, thì một đồng, một cát, một sen, thì nói là một sen chúng ta cũng không đem theo được nữa. Tất cả những nỗ lực chúng ta tìm kiếm để xây dựng lên cái cuộc sống mà chúng ta nghĩ hạnh phúc, khi lìa đời này một xu một chúng ta cũng không đem theo, không thể đem theo được, và chỉ có thể đem theo đó là ác nghiệp và thiện nghiệp của chúng ta đã gây dựng trong cuộc đời này. Và
Và đây là một cái suy nghĩ mà thầy nói là Buddhist way, tức là theo cái cách suy nghĩ của Phật giáo. Và cách suy nghĩ này chắc chắn nếu chúng ta nghiêm túc nghĩ về nó thì nó sẽ đem cho chúng ta một cái sự hạnh phúc. So why I'm saying, so everything is in our intellectual mind, happiness and the sadness, everything. So I can tell you one story. So my monastery Lama, so he's living in India. So maybe many people been already there in Manjurjila, New Delhi. So when his old brother have a small land, so he passed away, and then they have no money to build up house properly. So then right side, left side, and front, neighbor eat slowly his land, left very, very tiny, I think around 5 square meters. So when I went to 2005 in India, so I went to visit him. So he's around nearly 70 plus years old. So he built up like wherever he find a brick, small piece, build up and have a hole between. Of course, he cannot cover everything. So he built up that ways, and then metal roof, very heavy rain coming also inside. And when I stay around 20 minutes there, so I cannot handle so many helicopters landing in my body, you know, and the batting everywhere, itchiness. So then I told him, so Lama, I think you should go back to Tibet. Whatever expenses, I can pay you. He said, why? That for me, my pure land, this place. I'm really comfortable, I'm very happy, really peaceful, he said that. So then second thoughts come in my mind. So yes, that's true, because Buddha taught everything in our intellectual mind. So if you have happiness, so no matter what condition, wherever you're living, actually that is your pure land. So then finally he said, yes, I'm going very soon, my country. Thầy nói là tại sao mà thầy nói tất cả chúng ta đây, thầy nhìn là thầy biết mọi người ở đây rất là có trí tuệ để mà chúng ta có thể suy nghĩ được những điều này. Thì thầy có kể một câu chuyện, đó là ở chùa thầy trước đây có một lama, nhưng mà vị lama đó thì sau đó đi về Ấn Độ ở New Delhi để mà cư ngụ cái đó. Thì ở đó thì ông đã có một cái miếng đất rất là lớn, nhưng mà sau đó thì những cái người láng giềng họ cứ lại lấn thiết, cho nên hôm ra miếng đất nó teo lại, nó còn có một ít thôi, nó nhỏ. Thì khi thầy đến đó thì thầy đến New Delhi có Phật sự và thầy có ghé thăm vị Lama này, thì thầy thấy rằng là vị Lama sống trong một cái điều kiện hết sức là tồi tệ, khi mà miếng đất thì không trống hoắt, mà cái nhà thì được xây dựng, nói là cái nhà chứ thật ra giống như một túp lều xây dựng rất là đơn sơ, ở trên một cái mái và ở dưới là coi như là chỉ có một cái chỗ để mà nghỉ ngơi như vậy, rất là đơn sơ. Và đặc biệt ở New Delhi cái mùa nóng thì nó rất là nóng khủng khiếp, và thầy chỉ ngồi với ông ta một chút thôi mà thầy không thể nào chịu nổi. Thầy nói helicopter thì là mấy cái con muỗi nó cứ bay vòng nó bay vô nó cắn thầy liên tục, thầy cứ ngồi thầy gãi liên tục, chỉ có 20 phút mà rất là khó chịu. Thầy mới nói với Lama rằng là thôi ông đi về Tây Tạng đi, tại vì Tây Tạng chính là đất nước của Lama. Lama đã 70 tuổi rồi, thì ở đây điều kiện rất là tồi tệ như vậy, sống làm sao được, đi về bên kia đi. Nếu thật sự mà Lama khó khăn về chi phí thì thầy có sẽ tìm cách thầy hỗ trợ để Lama có thể trở lại về Tây Tạng sống. Nhưng mà Lama nhìn thầy cười rất là hóm hỉnh và nói tại sao tôi phải đi, ở đây thật sự đang là tịnh độ của tôi mà. Thì khi mà vừa nghe được câu đó thì thầy có một cái suy nghĩ thứ hai đến với thầy ngay lập tức, là đúng là đời Đức Phật dạy là khi mà cái tâm mình cảm thấy hạnh phúc thì bất cứ ở đâu cũng sẽ là tịnh độ, cũng sẽ là nơi mình cảm thấy hạnh phúc. So then after that, when I went to Himachal, so around 7 days. So when I coming back, actually he is already left. So he died already, and they told me in 5 days he stayed in the meditation stage after he died, and then many people can see and so many rainbows top of his roof. So he stayed 5 days in meditation. So he said, I'm going soon in my country. So that means I didn't know. So he's going to die soon. But he's so happy. Thầy có nói rằng là trước khi thầy đi, khi mà thầy mời vị Lama đó về trở lại Tây Tạng thì vị đã từ chối bằng một cái lời nói rất là hóm hỉnh như vậy. Và vị Lama cũng nói với thầy là được rồi, tôi cũng sẽ trở về sớm thôi.
và thầy không hiểu được câu nói đó, và thầy tiếp tục Phật sự của mình ở một cái tỉnh khác. Và 7 ngày sau khi thầy quay lại thì biết tin rằng Lama đã vừa mới mất. Tức là Lama nói là Lama sẽ trở về, và đúng thật Lama mất, Lama đã trở về Tây Tạng. Nhưng một điều rất kỳ diệu đó là Lama mất sau 5 ngày thiền định liên tục. Và khi mất thì rất là nhiều dấu hiệu cát tường xảy ra, chẳng hạn như là cầu vồng xuất hiện lên trên ở cái mái đó rất là rõ ràng như vậy. Như vậy là cái điều kiện sống rất là ngặt nghèo, nhưng mà với một cái sự tu tập như vậy đã có được một kết thúc là hết sức là các quý vị có thể thấy được qua câu chuyện này. Yeah. So happiness, so we need understanding in our mind. So then we need set up on our mind. So otherwise, like for example, countries and furnitures, this can bring thinking happiness. So maybe I can say temporarily that can bring happiness, but that is also not permanent, which is Buddhism point of view, impermanent. Như vậy rõ ràng hạnh phúc chúng ta phải được xây dựng từ ở trong tâm chúng ta, chứ không phải từ những cái điều kiện ở xung quanh bên ngoài của chúng ta. Thì mặc dù rằng đối với những cái điều kiện tốt đẹp, có thể rõ ràng nó cũng đem lại một cái hạnh phúc, thầy nói là temporary, tức là một cái tạm thời, tạm bợ nào đó, cũng cho chúng ta được một cái cảm nhận là hạnh phúc. Nhưng mà rõ ràng là chúng ta đang sống ở trong một cái thế giới vô thường này, thì tất cả mọi sự đều thay đổi và đều vô thường hết. So if we are too poor, of course so much suffering, no? Many different ways. So if we are too rich, too good condition, so I can see so much suffering. So particularly if we are living in the like luxury conditions, so I can see so much suffering, because whatever they are expecting, whatever wishing not to fulfilled, and then anxiety and unhappiness and depressions. So I can tell you another story, no? One of my friend Lama, when living in Australia, one day he called me. So he called me. He said, "Rinpoche, I got very sick." So then I thought, oh, I'm worried him. So he got maybe cancer or what kind of sickness. So he said, "I'm very sick." So what kind of sickness? So he said, "I got Western disease." So I don't know what kind of Western disease, So what they have disease. So then I asked, what a Western disease? What is Western disease? He said, "You don't know? You are living Western country." I